Trong video này, tôi sẽ kể cho bạn nghe về 5 sai lầm lớn nhất của Warren Buffett. Ông sở hữu số tài sản hơn 80 tỷ đô la Mỹ và thành hình tượng thành công của các nhà đầu tư trên toàn thế giới. Thế nhưng còn một góc mà ít được mọi người nhắc tới, đó là những thương vụ đầu tư thất bại của ông. Làm cách nào để ông vượt qua chúng và trở nên thành công như ngày hôm nay? Tôi tin là kinh nghiệm thất bại cũng quan trọng như kinh nghiệm thành công vậy. Đây là VN Investor, kênh kiến thức về thông tin đầu tư tài chính chứng khoán. Áp dụng các nguyên tắc và suy nghĩ của các tỷ phú chứng khoán, tôi đã quản lý danh mục chứng khoán có hiệu quả vượt trội so với thị trường. Và bây giờ tôi sẽ chia sẻ ngay với bạn những thông tin thú vị này. Hãy đăng ký kênh của VN Investor và xem tiếp nhé! Thương vụ thua lỗ thứ nhất, mất 200 tỷ đô la khi mua Berkshire Hathaway năm 1962. Cuộc đầu tư tệ nhất mà ông từng thừa nhận là vào công ty Berkshire Hathaway năm 1962. Sau đó 40 năm, vào năm 2010, Warren Buffett thừa nhận rằng nếu số tiền đầu tư vào nhà máy vải này được ông sử dụng đầu tư trực tiếp vào các công ty tốt tại thời điểm đó thì đã tạo ra khoảng 200 tỷ đô la cho tới nay. Berkshire Hathaway trước đó là một công ty thành công trong lĩnh vực dệt may. Do sự sụt giảm của việc buôn bán vải vào Thế chiến thứ nhất, tài chính của công ty bắt đầu đi xuống. Warren Buffett nhận ra rằng giá cổ phiếu sẽ tăng lên nếu như nhà máy chịu đóng cửa đi một khu sản xuất không hiệu quả. Năm 62, ông bắt đầu đầu tư rất nhiều vào công ty này với hy vọng thu được lợi nhuận trong thời gian ngắn. Ông đã tác động mạnh mẽ tới đội ngũ lãnh đạo, phương án kinh doanh của nhà máy, nhưng kết quả không như mong đợi. Thay vì thoát ra, ông lại vướng vào một cuộc xung đột với ban giám đốc hiện tại của công ty. Và ông đã quyết định sai lầm với việc mua thêm cổ phần, sa thải ban giám đốc và tự tay điều hành một nhà máy vải đang trên đà đi xuống. Và cuối cùng, ông cũng đã phải đóng cửa toàn bộ nhà máy vải và tập trung chủ yếu vào việc đầu tư vào những công ty bảo hiểm, tiện ích và năng lượng. Khác xa với ngành sản xuất vải trước kia, giờ công ty là một holding chuyên đầu tư vào những doanh nghiệp khác. Công ty thoát khỏi hoạt động kinh doanh thua lỗ và sở hữu những doanh nghiệp ăn nên làm ra. Chỉ trong vòng vài năm, ông đã biến Berkshire Hathaway từ trên đà thất bại trở thành một công ty vô cùng thành công. Bài học rút ra ở đây là đừng để cảm xúc ảnh hưởng tới quyết định đầu tư của bạn. Thương vụ thua lỗ thứ hai, thua lỗ hơn 3,5 tỷ đô với công ty giày Dexter năm 1993. Trước khi Warren Buffett tham gia đầu tư, Dexter là một công ty có lịch sử lợi nhuận lâu dài, hệ thống chuỗi cửa hàng mạnh mẽ và bộ máy điều hành tốt. Hay nói cách khác, đây chính là loại công ty mà Warren Buffett ưa thích. Rất tự tin, ông đã bỏ ra 433 triệu đô la Mỹ để đầu tư vào công ty này. Nhưng ngay sau đó, các lợi thế cạnh tranh tưởng chừng như vững mạnh trên bắt đầu biến mất. Warren Buffett đã thanh toán cho khoản đầu tư này bằng cổ phiếu Berkshire Hathaway. Khi cổ phiếu Berkshire Hathaway tăng giá, còn cổ phiếu Dexter giảm giá, khiến cho thiệt hại của ông càng nặng nề hơn. Trong lá thư gửi cổ đông năm 2007, ông đã thừa nhận rằng đây là một quyết định sai lầm và đã khiến các nhà đầu tư mất đi 3,5 tỷ đô. Con số này tương đương với 1,6% tổng giá trị tài sản của Berkshire Hathaway tại thời điểm đó. Nói về thương vụ này, Buffett viết: cho đến ngày nay, Dexter vẫn là một trong các thương vụ tồi tệ nhất mà tôi từng thực hiện. Hay, đây là một thảm họa tài chính, nó xứng đáng có một vị trí trong danh sách kỷ lục thế giới. Bài học ở đây là hãy đảm bảo rằng các nguồn lực được phân bổ đúng cách. Nếu danh mục đầu tư hiện tại của bạn đang sinh lợi tốt, đừng rút tiền để đầu tư vào những thứ có rủi ro cao hơn. Thương vụ thua lỗ thứ ba, thua lỗ 2,6 tỷ đô la Mỹ với ConocoPhillips. Trong bức thư gửi các cổ đông năm 2008, Buffett tâm sự: không bàn thảo với Charlie hay người khác, tôi đã mua lại một lượng lớn cổ phiếu của ConocoPhillips khi giá dầu và gas đang ở đỉnh lịch sử. Tôi đã không lường trước được đợt sụt giảm ghê gớm với giá dầu và ga trong nửa cuối năm đó. Ông đã chi ra hơn 7 tỷ đô để mua lại 85 triệu cổ phiếu của ConocoPhillips. Và đến cuối năm 2008, giá trị của số cổ phiếu này chỉ còn 4,4 tỷ đô. Những sai lầm trong việc định giá của Warren Buffett một lần nữa cho thấy tầm quan trọng của việc bàn thảo với các đồng nghiệp của bạn trước khi thực hiện thương vụ. Đôi khi bạn cần có một góc nhìn khác để thấy được bức tranh toàn cảnh. Thương vụ thua lỗ thứ tư, thua lỗ hơn 400 triệu đô la Mỹ với Tesco. Berkshire Hathaway sở hữu 415 triệu cổ phiếu của tập đoàn bán lẻ Tesco ở Anh vào năm 2012. Warren Buffett cảm thấy không ổn với doanh nghiệp này và bắt đầu bán ra một số cổ phiếu. Vào năm 2014, Tesco bị phát hiện ra khai gian sổ sách tài chính của mình để che giấu việc kinh doanh thua lỗ và cổ phiếu bắt đầu sụt giảm. Tuy nhiên, ông lại chần chừ trong việc hành động để bán nốt số cổ phiếu còn lại. Và trong lá thư gửi cổ đông năm 2014, ông đã thừa nhận rằng
Tôi thừa nhận rằng mình đã phạm sai lầm trong việc chần chừ bán ra cổ phiếu Tesco và kết quả là chúng tôi thua lỗ mất 444 triệu đô la Mỹ. Bài học rút ra ở đây là hành động nhanh chóng khi khoản đầu tư của bạn đi sai với nguyên tắc ban đầu. Thương vụ thua lỗ thứ 5, mất 50 đến 100 tỷ đô la Mỹ khi không mua cổ phiếu của Amazon. Warren Buffett thừa nhận rằng ông có một sự hiểu biết hạn chế với các công ty công nghệ và đây chính là lý do ông không mua cổ phiếu của Amazon. Mặc dù ông đã gặp Jeff Bezos, founder và CEO của Amazon từ rất lâu, ông nói rất ngưỡng mộ Jeff nhưng không tin được rằng anh ta có thể làm ra những điều kỳ diệu như vậy chỉ bắt đầu với việc bán sách online. Và thực sự là Jeff đã biến Amazon từ một cửa hàng bán sách trở thành một cửa hàng bán mọi thứ trên toàn cầu với giá trị thị trường lên đến gần 1.000 tỷ đô la Mỹ. Với tỷ lệ sở hữu thông thường của mỗi công ty là 5 đến 10% thì Warren Buffett đã bỏ lỡ một khoản đầu tư vô cùng lớn. Cũng vì lý do như trên mà ông đã không đầu tư vào Microsoft, mặc dù Bill Gates là bạn thân lâu năm của gia đình ông và hai người biết nhau từ rất sớm. Và cho mãi tới gần đây, ông bắt đầu đầu tư vào cổ phiếu công nghệ. Ông đã bắt đầu mua Apple vào năm 2017 và tới nay đang sở hữu khoảng 5% công ty này. Ông chia sẻ với đài CNBC, tôi mua Apple để nắm giữ lâu dài. Hiện tôi đã mua khoảng 5% cổ phiếu của công ty và tôi mong muốn nắm giữ 100% cổ phiếu của công ty này. Tôi thích cách mà Apple hoạt động cũng như cách mà ban lãnh đạo điều hành công ty. Bài học rút ra là nhanh chóng bổ sung những kiến thức về mảng chuyên ngành mà mình còn thiếu. Và vậy là bạn đã nắm được 5 thua lỗ lớn nhất của Warren Buffett. Và hơn tất cả là cách ông đã học được từ những thua lỗ này và tiếp tục thành công. Bạn có rút được ra bài học nào từ những thua lỗ này của ông không? Bạn có thành kiến với cổ phiếu công ty công nghệ giống như ông ban đầu? Hãy cho tôi biết ý kiến của bạn bằng cách để lại comment nhanh dưới đây. Và nếu bạn thích video này thì hãy like và share để nhận được nhiều giá trị hơn nhé.